chào mọi người. Hôm nay chủ đề là chưa có việc gì làm nên mình sẽ học cho hướng dẫn các bạn làm giọng ho đơn giản nhất với dụng cụ là xi măng, vải. Đầu tiên là bạn chuẩn bị hai cái khuôn mẫu theo là dùng chủ động hơn. Dính còn này thì thấy là chúng ta sẽ không dính vào. Mọi người có thể dùng dầu ăn, sơ duyên. Đây là phần đế, còn đây là phần chậu. Đây là phần chậu.
ta sẽ tạo hình cho nó. Đây. Chúng ta tạo hình. Sau đó chờ nó khô. Đây là phần đế. Phần đế thì cần phải làm chắc chắn trước mặt nó, tạo hình cho nó vân như thế này. Sau rồi chúng ta sơn lên trông nó rất là đẹp. Chơi vào ngày Tết chúng ta trồng những bông hoa nhỏ kiểu vân như thế này. Tiếp theo là sang đến cái phần